Hỡi thế gian ai là người giỏi toán, giải dùm tôi bài toán hôm nay. Phải tốn bao nhiêu tiền sơn đỏ mới có thể nhuộm cả trời Âu? Đối với những người hâm mộ Manchester United, có lẽ họ vẫn chưa thật sự quen với những gì đang diễn ra một cách chóng vánh trên thị trường chuyển nhượng lúc này. Một MU mua sắm khôn ngoan, chọn mục tiêu giàu tiềm năng, ít bị ép giá, tưởng chừng như chỉ có trong mơ mà nay đã thành sự thật. Và Dani Olmo sẽ là cái tên mới nhất được đội chủ sân Old Trafford nhắm đến. Hãy cùng xem anh có thể mang lại điều gì nếu như chính thức đến với đội bóng phía Bắc nước Anh nha. Nhưng trước đó, các bạn đừng quên để lại một like, share hoặc nếu như yêu thương ekip của kênh thì hãy nhấn vào nút đăng ký để nhận được thông báo về những video mới nhất. Còn bây giờ, bắt đầu thôi. Tại Euro 2024, Dani Olmo góp công lớn giúp Tây Ban Nha vô địch. Ban đầu, anh chỉ là phương án dự phòng của La Roja, thế nhưng trong cái rủi lại có cái may. Sau khi Pedri dính chấn thương, anh được trao cơ hội và ngay lập tức chứng tỏ mình. Cầu thủ có cái tên gần giống như một loại bột giặt, ghi được tới 3 bàn thắng và là một trong 6 cầu thủ cùng giành danh hiệu vua phá lưới, dù cho anh chỉ thật sự xuất hiện trong giai đoạn sau của cả giải đấu. Do đó, Dani Olmo đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của các đội bóng lớn. Theo nhà báo Fabrizio Romano, Man United là cái tên mới nhất gia nhập vào cuộc đua giành chữ ký của cầu thủ này. Trước đó, Bayern Munich, Man City, Arsenal, Chelsea và đặc biệt là Barcelona đều đã bày tỏ sự quan tâm tới cầu thủ 26 tuổi. Hợp đồng giữa Dani Olmo và Leipzig có điều khoản giải phóng trị giá 60 triệu euro. Điều khoản này có hiệu lực tới hết ngày 20 tháng 7 và đã hết hạn. Thế nhưng ngay cả khi điều khoản trên không còn, Leipzig vẫn sẵn sàng đàm phán để bán Olmo với một mức giá tương tự. Bản thân cầu thủ người Catalan cũng sẵn sàng cởi mở với khả năng ra đi để có được cơ hội khoác áo những đội bóng lớn hơn, qua đó đánh dấu những bước tiến mới trong sự nghiệp. Và có lẽ đặt cược vào việc đến với một Man United đang trong thời kỳ chuyển giao, còn hơn là phải chịu cảnh nợ lương tại Barcelona. Nói vui vậy thôi, nhưng có lẽ sẽ không hề dễ dàng để Manchester United có được Olmo, bởi họ sẽ phải gia nhập một cuộc đua cực kỳ căng thẳng để có được chữ ký của anh. Nhưng những Manusian sẽ hy vọng rằng ban lãnh đạo mới của MU sẽ tiếp tục làm việc hiệu quả, như cái cách họ nẫng tay trên của Zorro để một lần nữa mang niềm vui về sân Old Trafford. Song câu hỏi được nhiều cổ động viên đặt ra lúc này là việc tại sao MU lại có thể kích nổ nhiều thương vụ đến như vậy ở mùa hè này. Manuel Ugarte gần như sẽ cập bến sân Old Trafford với một bản hợp đồng khoảng 40 đến 50 triệu euro. Trước đó họ cũng đã có Zorro và Ziggy với số tiền không hề nhỏ. Việc MU có thể xoay tiền nhanh như vậy ở mùa hè này đến từ việc họ tự tin rằng có thể thanh lý những cái tên không còn nằm trong kế hoạch với mức giá tốt. Mason Greenwood đã đến Pháp và tài khoản của câu lạc bộ được cộng thêm hơn 30 triệu euro. Casemiro thì được đại gia Ả Rập nhắm đến, còn Anthony và Mason Mount cũng sẵn sàng được cho ra đi. Với số tiền có được, Quỷ Đỏ sẵn sàng theo đuổi những mục tiêu mà họ mong muốn như là Olmo. Vậy Ten Hag và các cộng sự sẽ hy vọng điều gì từ cầu thủ 26 tuổi nếu như anh thật sự khoác lên mình màu áo đỏ? Ngôi sao của RB Leipzig là mẫu cầu thủ đa năng. Anh có thể chạy cánh, đá hộ công hay chơi ở vị trí tiền vệ trung tâm đều tốt. Các thống kê và hiệu suất đánh giá Dani Olmo có khả năng thích nghi với nhiều đội bóng lớn tại châu Âu. Ở Man United vào lúc này, Ten Hag rất ưa thích sơ đồ 4-3-3 hoặc 4-2-3-1. Khi đó, Olmo hoàn toàn có thể sắm vai hộ công chơi phía sau tiền đạo trung tâm như cách mà Bruno đang thi đấu. Thế nhưng khả năng cao Ten Hag sẽ vẫn phải giữ lại vị trí cho người đội trưởng. Còn Olmo có thể sẽ dạt sang cánh trái hoặc phải để chơi như là một tiền đạo bám biên. Là sản phẩm của học viện La Masia từ Barcelona, lối chơi của Olmo rất phù hợp với cách tiếp cận trận đấu mà Ten Hag mong muốn xây dựng, đó là duy trì quyền kiểm soát bóng. Song Olmo còn có khả năng kết hợp với việc chơi có phần trực diện hơn, bởi anh từng có thời gian chơi bóng tại Croatia và Đức, những giải đấu rất yêu thích việc tấn công. Thời gian còn chơi bóng tại Dinamo Zagreb, Olmo được so sánh với rất nhiều Modric của Real Madrid. Từ vóc dáng có phần khá gầy đến cách chơi bóng dựa nhiều vào kỹ thuật và nhãn quan tinh tế. Ngoài việc rất xuất sắc ở những đường chuyền, Olmo cũng có sở thích thực hiện những cú sút tầm xa nếu như không gian trước mặt được mở ra. Đặc biệt tại Leipzig, khả năng ra quyết định của Olmo đang nhanh chóng được cải thiện. Nếu như khi rơi bóng, anh ta đánh bại một đối thủ, Olmo ngày càng có xu hướng phối hợp với đồng đội hoặc thả bóng vào khoảng trống cho họ băng lên. Thay vì trước đây, anh thường tiếp tục rơi bóng vào các khu vực đông đúc trên sân và rồi để mất bóng.
Cầu thủ người Tây Ban Nha cũng đã học cách sút sớm hơn. Anh thường làm như vậy một cách nhanh hơn sau khi vượt qua đối thủ trong những pha đi bóng gần vòng cấm. Anh ấy là một tiền đạo điển hình, một cầu thủ dứt điểm rất tốt. Anh ấy ghi bàn ở mọi cấp độ tại La Masia. Cậu ấy hiểu rõ không gian, vì vậy mà cậu ấy luôn có thể tìm thấy những khoảng trống để ghi bàn. Cậu ấy là một tay săn bàn bẩm sinh. Cựu huấn luyện viên trưởng của La Masia, ông Denis Silva-Puig cho biết, Manchester United đang sở hữu hai trung phong cao lớn, rất thích hợp với việc tạo ra các khoảng trống là Højlund và Joshua Zirkzee. Vậy nên sẽ không khó để Ten Hag tận dụng những gì mạnh nhất của Olmo trong đội hình của ông. Song Olmo lại có xu hướng chơi lệch phải khá nhiều, kể cả khi anh là số 10 trong sơ đồ 4-2-3-1 hay là một trong hai tiền vệ ở hệ thống 4-2-2-2 tại Leipzig dưới thời của ông Marco Reus. Nhiều bàn thắng cho Leipzig đã đến từ hành lang trong bên phải khi các cầu thủ phòng ngự đối phương thường xô lệch đội hình sang trái và bóng được chuyển sang cánh phải cho Olmo. Vậy nên trong nhiều trường hợp, Ten Hag có thể táo bạo hơn và nghĩ đến việc chơi với sơ đồ 4-2-2-2 với hai trong số 10 là Olmo và Bruno Fernandes trong những tình huống khi phải đối mặt với hàng thủ chơi lùi sâu. Đó cũng sẽ là cách mà chiến lược gia người Hà Lan có thể tận dụng cả hai tiền đạo cắm mà ông có trong đội hình của mình. Luke Shaw cùng Dalot sẽ là hai cái tên chịu trách nhiệm mở rộng phần sân tấn công bằng những tình huống leo biên. Nhưng có một điểm cần lưu ý về trường hợp của Dani Olmo là việc anh khá mỏng manh, dễ vỡ. Ở mùa giải năm ngoái, anh đã gặp chấn thương đầu gối và khớp khiến cho cầu thủ này phải ngồi ngoài tới hơn 90 ngày. Ở mùa giải trước nữa, anh cũng dính hai chấn thương nghiêm trọng với số ngày nghỉ gần như tương tự. Dani Olmo là một cầu thủ bóng đá xuất sắc, đó là một màn trình diễn tuyệt vời của anh ấy và cả đội. Tuy nhiên, điều khiến cho tôi ấn tượng hơn nữa là cách anh ấy dẫn dắt đội bóng và giúp đỡ các cầu thủ trẻ. Huấn luyện viên Marco Reus của Leipzig ca ngợi Olmo sau chiến thắng siêu cúp nước Đức 2023 trước Bayern Munich. Giúp đỡ các cầu thủ trẻ sẽ là một cụm từ được Ten Hag và ban lãnh đạo đội bóng này yêu thích bởi MU đang trong thời kỳ tái thiết với rất nhiều những gương mặt tài năng thế nhưng chưa có nhiều kinh nghiệm. Vậy còn gì tuyệt vời hơn nếu như họ được học hỏi từ một nhà vô địch Euro? Việc hòa nhập của anh cũng sẽ không gặp nhiều khó khăn khi mà ngoài tiếng Tây Ban Nha, Catalan và Croatia thì cầu thủ này cũng có thể giao tiếp bằng tiếng Anh một cách rất trôi chảy. Và có lẽ những cầu thủ của MU nên bắt đầu học chơi cờ vua từ bây giờ, bởi Olmo từng được kênh Sky Sport nói đùa rằng là một đại kiện tướng trong bộ môn trí tuệ này đấy. Rõ ràng những người hâm mộ của Manchester United sẽ rất vui nếu như anh thật sự đến với sân Old Trafford. Chẳng có gì vui hơn khi mà trước khi gặp nhà trẻ lại đón được câu đọc thần chú Here we go, đúng không anh em? Hả? Làm sao? Đang cần tìm mua áo để cổ vũ trận gặp Arsenal mà không biết mua ở đâu à? Thế mà không bảo từ đầu, cứ để gào từ nãy đến giờ khản cả cổ. Làm ngay con áo Man United 2024-2025 cho nó sướng. Anh em nhìn vào góc trái màn hình anh em nha. Inbox số điện thoại vào Zalo để được tư vấn. Áo bên em cam kết chất lượng mà chỉ bằng 3 bát phở. Ngoài ra nha, trong vòng 7 ngày, bên em hoàn trả bảo hành lỗi một đời một mà không cần lý do, cho anh em yên tâm. Thông tin chi tiết về con áo này em để bên dưới phần bình luận nhà xe bời.